Mày cứ cho nó đấm lên cái tao quay rồi thì tao cho đánh nổi sóng luôn. Mẹ lại đi kiểu chèn hết ngược chiều đấy, xong rồi xuống còn hùng hổ cãi nhau. Mày giỏi mày đánh mẹ mày đi. Mày đánh được mày đánh đi. Đây này lấn hết sang cả làn, tắc hết cả đường đây này. Mẹ là xem nào. Cho mày bốc hơi luôn như này. Chửi mẹ mày đi. Mày đánh đi, mày đánh đi. Mày chửi ai? Mày đánh đi, mày đánh đi. Mày đánh đi. Mày đánh đi, tao cho mày lịt đèo này 7 năm luôn. Đi đèo một thằng Hà Tây vừa rồi chuẩn bị đi rồi, cái đến lượt mày. Vấn đề là dính xe chưa? Dính xe tụi mày chưa? Mày cứ đâm vào đó chưa? Mày lấn làn đây này, mày ép vào bao nhiêu xe này. Ngay ơi, ngày Tết vui hỏi với quý. Mẹ mày nó kỹ là đó là ngon. Mẹ mày chính bố mày cho mày bốc hơi luôn. Mày lấn hết cả làn đây này, ngược chiều cái tao phải nhường mày đây này. Của nhà mày tất. Bố cái giọng người đã nghe không nghe được rồi.